Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của CNDT Shop. Trong video này, mình sẽ hướng dẫn các bạn cài đặt hệ điều hành ảo hóa Promox VE lên máy chủ nhé. Promox VE là viết tắt của Promox Virtual Environment, là một nền tảng ảo hóa mã nguồn mở mạnh mẽ, cho phép quản lý máy ảo VM và container một cách dễ dàng. Được xây dựng trên Debian Linux, Promox VE tích hợp cả cây VM, Kernel Based Virtual Machine và LXC Linux Container, giúp tối ưu hóa tài nguyên hệ thống. Với giao diện web trực quan, hỗ trợ clustering, snapshot, backup và quản lý lưu trữ linh hoạt, Promox VE là lựa chọn lý tưởng cho cả doanh nghiệp và cá nhân muốn triển khai hạ tầng ảo hóa hiệu quả. Promox VE tương tự các nền tảng ảo hóa khác như VMware, ESXi, Hyper-V hay Red Hat OpenShift, cho phép chúng ta quản lý, tạo các máy ảo. Điểm khác biệt là Promox VE hiện tại thì hoàn toàn miễn phí. Các bạn có thể sử dụng toàn bộ tính năng bình thường. Promox chỉ có subscription để hỗ trợ kỹ thuật, LLA hay dùng repo để update ổn định. Với các hệ thống quan trọng thì các bạn có thể mua thêm license này để được hỗ trợ khi có sự cố nghiêm trọng xảy ra. Còn toàn bộ các tính năng thì hoàn toàn miễn phí. Promox VE có thể cài đặt trên các máy ảo hoặc cài đặt trực tiếp trên server vật lý. Trong video này, mình sẽ hướng dẫn các bạn cài đặt trực tiếp lên server như một hệ điều hành. Đầu tiên chúng ta sẽ cần tải file ISO của Promox VE về. Các bạn vào website promox.com. Chọn Download. Chọn Promox Virtual Environment. Phiên bản mới nhất tại thời điểm này là bản 9.1. Các bạn chỉ cần nhấn Download để tải về mà không cần tạo tài khoản. Nếu các bạn muốn sử dụng các phiên bản cũ hơn thì chúng ta sẽ vào phần ISO. Ở đây sẽ có đầy đủ các phiên bản đã release, các bạn tải về tùy nhu cầu. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn với phiên bản 9.1 mới nhất mà mình vừa download. Sau khi tải file về thì chúng ta sẽ tiến hành cài Promox lên thiết bị. Quá trình chuẩn bị cài đặt thì cũng giống như các bạn cài Windows lên laptop hay Windows Server lên máy chủ. Có nhiều phương pháp để thực hiện, ví dụ như dùng USB, đĩa DVD hay với server thì chúng ta có thể sử dụng các trình quản lý như server Dell là iRack, server HPE là ILO. Sử dụng bằng cách nào thì tùy thuộc vào phần cứng mà các bạn đang có. Trong hướng dẫn này thì mình sẽ cài trên server Dell. Tuy nhiên mình sẽ không dùng iRack mà sẽ dùng USB để hướng dẫn các bạn. Vì USB sẽ dùng được cho hầu hết các trường hợp. Các bạn có thể cài cho server Dell, HP hay laptop đều được. Các bạn chỉ cần tìm cách để thiết bị boot lên bằng USB là được. Để cài đặt bằng USB thì các bạn sẽ sử dụng phần mềm tạo USB boot để cài Win như Rufus, Ultra ISO hoặc Ventoy. Mình sẽ sử dụng Ventoy. Truy cập vào website ventoy.net. Chọn Download. Tải file Ventoy cho Windows 15me này. Sau khi tải về thì các bạn giải nén. Trong thư mục Ventoy, chạy file Ventoy 2 disk. Trong phần Device, các bạn chọn ổ USB sử dụng để cài Promox. Sau đó nhấn Install là xong. Chọn Yes. Quá trình tạo USB cũng chỉ mất vài giây thôi. Sau khi xong thì chúng ta chỉ cần copy file ISO của Promox vào trong USB là được. Các file boot của Ventoy sẽ mặc định đang bị ẩn đi. Bây giờ chúng ta sẽ cắm USB này vào server.
Server mình đang dùng là server Dell R640. Với các dòng server hoặc máy tính khác thì các bạn làm theo hướng dẫn của hãng để truy cập vào boot menu là được. Server khởi động khá lâu nên các đoạn không liên quan mình sẽ tua nhanh nhé. Server Dell thì chúng ta sẽ nhấn F11 để vào boot menu. Trong boot manager, chọn ổ USB của Ventoy là được. Trường hợp của mình là ổ USB 1. Sau đó server sẽ tự boot vào USB Ventoy. Các bạn chọn file ISO của Promote đã copy vào. Chọn Normal Mode. Ở đây chúng ta sẽ chọn dòng Graphical để cài bản có giao diện web. Bên dưới có hai bản Terminal là hai bản chỉ có giao diện dòng lệnh. Để cấu hình thì chúng ta sẽ phải nhập lệnh vào. Bản này sẽ nhẹ hơn nhiều, còn để đơn giản thì các bạn nên chọn cài bản có giao diện web ở trên. Chọn I agree để đồng ý với các điều khoản của Promote. Phần này chúng ta sẽ chọn ổ để cài đặt Promote VE. Mình đã có một ổ RAID 3.49T ở đây. Các bạn nên dùng ổ SSD hoặc NVMe để tối ưu hiệu suất nhé. Nhấn Next. Phần này chúng ta sẽ nhập thông tin về vị trí time zone. Các bạn chọn Việt Nam và time zone cộng 7. Nhập mật khẩu cho tài khoản root. Tài khoản này là tài khoản quản trị cao nhất. Email bên dưới sẽ nhận các thông báo như backup, failure, event liên quan đến Promote. Các bạn nhập email muốn nhận các thông báo này. Nhấn Next. Phần này chúng ta sẽ cấu hình thông tin network. Management Interface, chọn cổng mạng đang sử dụng. Cổng nào đang up thì sẽ có hình tròn màu xanh bên cạnh. Nếu sử dụng hai cổng LACP thì các bạn chọn một trong hai cổng là được. LACP thì chúng ta sẽ cấu hình sau khi cài đặt xong. Nó sẽ không ảnh hưởng đến phần cấu hình IP hay LACP. Nhập IP đã quy hoạch cho Promote. Hostname thì các bạn nhập tùy ý, nó sẽ hiển thị như hostname của Promote. Nhấn Next. Các bạn kiểm tra thông tin đã cấu hình. Nếu không có vấn đề gì thì nhấn Install để cài đặt. Nếu có phần nào nhập sai thì nhấn Previous để sửa lại là được. Tiếp theo chúng ta chỉ cần chờ thôi, mình sẽ tua nhanh phần này. Sau khi cài xong thì server sẽ khởi động lại. Sau khi khởi động xong thì Promote sẽ hiển thị đường link để đăng nhập ở đây. Các bạn truy cập vào IP đã cấu hình bằng port mặc định là 8006 và HTTPS. Đăng nhập bằng user root. Password là path mà các bạn đã cấu hình khi cài đặt. Đây là giao diện web của Promote VE. Giao diện này cũng khá đơn giản thôi, được chia thành từng mục rõ ràng nên các bạn có thể dễ dàng làm quen.
Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cài đặt hệ điều hành ảo hóa Chromebook VE. Trong các video tiếp theo, mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo máy ảo, cấu hình VLAN hay HA cho Chromebook. Các bạn theo dõi trên CNTT Shop Channel nhé. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment bên dưới để mọi người cùng trao đổi nhé. Đừng quên like, share cũng như subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.